Rồi. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Ngọc Thanh Tâm Official. Tâm có một content rất đặc biệt, đó chính là thử các loại bánh dành cho người ăn kiêng. Bánh ngọt, bánh croissant, bánh sừng trâu, pate, bơ lạc, bánh bao, rồi bánh bông lan, rồi kẹo dừa, rồi đủ hết. Mà bánh dành cho người ăn kiêng là sao? Một là sử dụng những cái nguyên liệu dành cho người eat clean, là ví dụ như là không có đường, sử dụng bột gạo lứt hay sao đó. Mà Tâm có cảm giác là có một số loại ở đây nó sẽ ghê. Tại vì là thường là bánh ngọt thì nó phải có cái vị ngọt thì nó mới ra được cái bánh. Thì Tâm không biết là khi mà bỏ hết cái gọi là một trong những nguyên liệu chính của một cái bánh ngọt, đó chính là ngọt, là đường, thì không biết là khi mình ăn thì sẽ như thế nào. Thấy có một cái hiệu này ở trên hộp ghi là giải pháp dinh dưỡng phù hợp cho người bệnh đái tháo đường, thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp. Tâm thử nha. Đây là bánh bông lan kem hương cốm. Mình thử nha. Tâm sẽ cho các bạn coi cái hình ở trên hộp trước. Hình trên hộp nha. Thực tế what? Không. Ngon, rất là ngon. Em thấy cái vị bánh bông lan nó cũng tương đương với vị bánh bông lan bình thường mình hay ăn á, thấy ok chứ bộ. Nhưng mà nó vẫn hơi ngọt, tức là có thể là sử dụng đường ăn kiêng hả ta, nhưng mà Tâm cảm thấy nó vẫn hơi ngọt. Một, đường ăn kiêng, hai là sử dụng ít đường. Nhưng mà nói chung là Tâm thấy cái bánh này hơi ngọt nên thôi Tâm sẽ không giới thiệu hiệu cho các bạn nha. Tâm cảm thấy là ví dụ mà mình đói quá và mình cầm một cái mình ăn thì vẫn ok, nhưng mà để mà tự nhiên mà một ngày ngủ dậy và thèm điên cuồng thì không. Thì thôi Tâm sẽ ok, cho cái bánh này qua nha. Ngon. Nói không ngon thì cũng không phải, nó hơi ngọt và không có gì quá đặc biệt. Đó, nói gì đúng hơn, không có đặc biệt. Tiếp theo mình sẽ đi tới bây giờ nãy giờ mình thử bánh nãy rồi mình thử bánh ăn sáng nha. Bây giờ mình thử bánh ăn sáng. Đây là bánh croissant. Thì là fanpage này bán cho Tâm á, thì bạn có nói là đây là được sử dụng ít đường, thì để coi thử phải hay không nha. Croissant lắm luôn á, nhưng mà cũng không dám ăn nhiều. Bình thường. Phải ít đường không ta? Em thấy nó ngon như bánh bình thường vậy. Tâm nghĩ này không biết đường các bạn ơi. Nó ngon như một cái bánh bình thường, không khác gì vậy đó. Tức là Tâm không chê nó dở, nó rất là ngon. Nhưng mà để nói là cái bánh này là ít đường thì Tâm không tin nó là ít đường. Tại vì là nó vẫn cái vị của nó vẫn y nguyên luôn. Thì có thể là bạn sử dụng ít hơn bình thường thôi, nhưng mà không phải là quá ít để mà các bạn có thể cảm thấy là bạn giảm được nhiều calo hơn những cái bánh bình thường thì không có đâu. Bánh này Tâm thấy nó cũng bình thường. Tiếp theo, bánh tart trứng. Tao quên ăn luôn. Ít đường hay không? Cái này có vẻ ít đường. Nó lại là một cái trường hợp mà dở thì không dở, nhưng mà cũng không có làm bạn muốn ăn lại lần thứ hai. Tao cảm thấy là cái trứng nó không có được nó không được mềm, nó hơi cứng. Thì mà nếu mà các bạn đi tiệc mà các bạn thấy bạn ăn thì các bạn sẽ thấy nó ok, nhưng mà để mà thèm điên cuồng mà đi tìm nó để mua ăn thì không có. Bây giờ Tâm có thêm một cái bánh nữa từ cái hiệu bánh này. Bánh này thì là bánh mặn. Nó là một cái đây, cái bánh gì như kiểu mình để các bạn ăn sáng được á. Bẻ đôi. Rất là ngon các bạn ơi. Nhưng bởi vì nó ngon, Tâm không biết cái này có phải ít đường hay không. Ngon lắm. Vậy là Tâm ăn thử một chút xíu cái bánh phía dưới thì Tâm thấy là nó rất là, nó hơi nhạt. Thì tức là chứng tỏ là cái bánh này là cũng ít đường thiệt.
rất là ngon. Ít đường thì ít đường, chứ tinh bột là vẫn còn nguyên nha. Chứ cái này không phải là tinh bột ít clean đâu, nó vẫn là tinh bột bình thường, cho nên ít đường hơn thôi. Cái bánh này Tâm mua ở fanpage tiệm bánh tên là tiệm bánh ngọt không ngọt. Thì bánh này rất là ngon. Thật ra croissant lúc này Tâm thử cũng ngon chứ không phải là dở đấy các bạn. Nhưng mà chỉ có cái là Tâm cảm thấy là đường nó vẫn còn nhiều chứ không có phải ít. Tâm thấy còn cái bánh tart thì Tâm thấy thực sự là không có xuất sắc lắm, nhưng mà cái bánh này lại ngon. Đó, thì đó, review cái chân thật này. Cũng có một tiệm khác và Tâm cũng có mua một cái bánh tart trứng. Tâm thử coi. Ở bên này là họ cũng nói là đây là bánh ít đường và nguyên liệu là được gọi là chọn lọc rất là kỹ, nguồn gốc vân vân, nên là rất là tốt cho sức khỏe. Đây cũng là một bánh tart như vậy. Wow. Ít ngọt. Cái trứng bên trong cũng ngon nữa, cái vị rất là thanh, bạn thấy không? Bánh này ngon nha, ít ngọt. Bánh này Tâm mua ở tiệm bánh tên cũng lạ lắm, là bánh không mập. Bánh này ngon, cái tart trứng này ngon. Tiếp theo là một cửa tiệm bán đồ ăn ít clean. Thì Tâm có mua ở đây là gồm có bánh, xong rồi sang tới đồ mặn luôn. Thì Tâm sẽ thử trước cái bánh ngọt nha, tại vì mình đang thử một loạt bánh ngọt. Đâu thử đây. Đây là bánh ở đây là trên cái túi bánh là ghi rõ luôn là hàm lượng dinh dưỡng luôn, giá trị dinh dưỡng là gồm có bao nhiêu calories, rồi bao nhiêu fat, rồi bao nhiêu protein, bao nhiêu carb là ghi đủ hết. Thì là nếu mà bánh làm cho ít clean, tức là bánh không đường á, thì có thể là ít clean là bạn được quyền sử dụng mật ong và những cái gia vị nào mà nó nghiêng về tự nhiên, cho nên là nhưng mà không được sử dụng đường. Cho nên là có thể nếu mà tiệm bánh này mà sử dụng cần cái gia vị ngọt để mà nêm nếm cho những cái món mặn á, thì có khả năng là đã sử dụng mật ong. Đây là bánh cacao. Bánh cacao. Một cái bánh như thế này. Bánh cacao. Nói chung là nếu các bạn đói, các bạn ăn nhâm nhi cũng được. Nhưng mà để nói về mà ngon thì chắc chắn không thể nào mà ngon như một cái bánh cookie mà nó có đường. Bánh này không ngon. Bây giờ Tâm sẽ thử qua. Ở đây có bơ đậu phộng nữa. Thì ở trong đây tiệm cũng ghi rất là rõ, đó là thành phần là 96% đậu phộng xay nhuyễn, 3% dầu lạc và 1% mật ong. Thì đó Tâm nói đó, khi mà nấu ít clean á, thì cách duy nhất để mà có thể lấy được cái chất ngọt cho đồ ăn là chỉ là lấy mật ong thôi, hoặc là phải sử dụng những cái mà cách làm ngọt tự nhiên, ví dụ như là hầm củ cải, hầm các loại mà bò, hầm xương, hầm này nọ để làm lấy chất ngọt thôi, chứ mà không được sử dụng đường. Thì trong cái bơ lạc này là tiệm đã sử dụng mật ong để làm ngọt cho cái bơ lạc. Bơ lạc là bơ đậu phộng đó các bạn, bơ đậu phộng. Tâm sẽ thử nha. Tâm có luôn bánh mì nguyên cám ở đây. Mùi đậu phộng gọi là tràn ngập luôn. Ok. Tôi nghĩ cái này mà bánh mì mà được nướng lên mà ăn chung cái này là cũng ok lắm á. Chắc là không thể nào mà bạn so sánh được với cái với bơ đậu phộng mà gọi là làm một cách bình thường mà đầy đủ đường nọ thì không thể nào mà ngon bằng. Nhưng mà xét về một thực phẩm dành cho người đang ăn kiêng, dành cho ít clean á, thì đây là một cái loại bơ đậu phộng mà Tâm đánh giá cao, thì Tâm thấy rất là ngon. Ok nha. Bây giờ Tâm thử tiếp cái pate của tiệm này, rồi có gì Tâm sẽ giới thiệu các bạn cái tên của tiệm này nha. Rồi, Tâm sẽ thử nha. Đây là pate thảo mộc nè, không hiểu ý nghĩa là gì. Thơm lắm các bạn ơi, thơm lắm.
để coi thử có. Ở đây thì không ghi thành phần nên Tâm không biết là lấy, nhưng mà Tâm cũng nghĩ là cửa tiệm này là sử dụng mật ong để làm ngọt cho đồ ăn. Thử nha. Pate check lên. Ngon lắm. Rồi. Ôi, Tâm tìm được món ăn sáng ngày mai của Tâm rồi các bạn ơi. Ôi, nó ngon lắm luôn á, vị pate. Để ăn thử. Cái vị vẫn rất là đậm đà, vẫn dậy mùi, vẫn, nói chung là các bạn ăn các bạn thấy nó giống như một cái hũ pate bình thường các bạn mua vậy đó. Nhưng mà đây là lại là không đường và dành cho người đang ăn kiêng, eat clean. Nên tôi thấy là wow. Này Tâm hơi ngạc nhiên nha. Rất là ngon luôn á. Khi mà Tâm ăn cái này á thì nó là một cái điều rất là hiển nhiên. Đó là chính là pate bình thường, nấu theo công thức bình thường chắc chắn nó phải ngon hơn cái loại pate eat clean. Tuy nhiên, để mà xét về loại mà nấu theo vị eat clean và pate như vậy á, thì Tâm hơi ngạc nhiên. Bởi vì là mùi vị có thể là so sánh, Tâm nghĩ là phải, cái này cũng phải là 9 điểm á, 9 trên 10. Ví dụ như pate bình thường là 10, cái này cũng phải 9 á. Tức là không khác quá nhiều. Nó vẫn đầy đủ mùi, nó vẫn dậy mùi, nó vẫn đầy đủ cái mùi pate bình thường bạn ăn. Nó hơi bị thiếu gia vị một chút thôi, nhưng mà khi bạn ăn vào bạn cảm thấy nó vẫn rất là ngon. Mà như Tâm so sánh đó là ví dụ pate bình thường mà 10 điểm, cái này cũng phải được 9 điểm á. Cho nên Tâm đánh giá rất là cao có loại pate này. Tâm hơi bị ngạc nhiên về loại pate này luôn á. Thêm nữa là loại pate này sẽ ít mặn, bởi vì khi mà eat clean là phải hạn chế gia vị nhiều nhất có thể. Cho nên cái loại pate này chắc chắn cái mùi vị nó không thể nào mà đầy đủ gia vị như các loại pate bình thường. Nhưng mà xét về eat clean, trong cái phạm trù eat clean thì đây là một loại pate ngon, chấm điểm cao nha. Thì Tâm mua pate và bơ lạc này ở một cửa hàng trên Facebook tên là Jin Eat Clean. Đó, thì là các bạn có thể vào đó để mua nha. Tâm có cái loại này nữa là bánh bao gạo lứt sốt gà nấm Eat Clean. Đây. Đó, thì là một cái bánh như vậy nè. Đây là bánh vẫn đang cứng, đang lạnh nha. Đó, thì bây giờ là Tâm đã có 2 cái bánh đã được làm nóng lên rồi. Này Tâm ăn thử. Yummy lem. Đây. Bánh này. Thơm lắm các bạn ơi. Thơm. Thử nha. Ok. Vị của nó đúng là vị nhạt của eat clean. Cái này là đầu tiên là mình phải nói rất là rõ, đó là đã nói chỉ eat clean thì là bạn không thể nào mà làm mặn được, mà phải hạn chế gia vị nhiều nhất có thể. Cho nên cái bánh này Tâm ăn nãy giờ là Tâm cảm thấy là có một cái vị đúng kiểu eat clean luôn. Tức là một cái vị mà nêm nếm chỉ đủ vừa ăn á, chứ không có bị mà làm giá đậm đà và hoặc là bị quá mặn. Và cái vỏ bánh, Tâm ăn thử vỏ bánh nha. Vỏ bánh cũng nhạt. Thì á, một lần nữa, nhưng mà nếu mà xét để mà dành cho ăn kiêng và eat clean á, thì đây là một loại bánh bao ngon. Thì là vị nó vẫn rất là nhạt. Bánh bao, cái vỏ bánh nó cũng nhạt. Vỏ bánh được sử dụng bột gạo lứt nữa, thì là tốt cho sức khỏe. Mà là bên trong cái nhân là vị gà. Thì là các bạn biết rồi đó, khi mà những bạn mà ví dụ như dành cho như Tâm đi, mà Tâm vừa eat clean mà vừa tập gym, thì đây là một cái combo rất là tốt. Bởi vì là gà cũng là một cái nguồn để mà cung cấp lượng protein rất là cao. Và thêm nữa là cái bánh này, cái mùi vị của nó cũng rất là thơm ngon. Đây là một cái cách để mà Tâm có thể gọi là thay đổi khẩu vị, thay đổi menu hàng ngày của mình.
Ví dụ như là khi mà Tâm ăn chế độ quá lâu, mình cũng sẽ bị ngán. Mình cũng sẽ đi tìm những cái cách nào đó để mà làm cho cái bữa ăn của mình nó phong phú hơn, thú vị hơn. Thì đây là một cách nha các bạn. Thì đây là Tâm thì những cái bánh bao này Tâm đã mua ở trên một cái tiệm trên Facebook tên là Ăn Gì Bán Nấy. Tâm sẽ để cái hình ở đây luôn nha. Rồi, bây giờ Tâm cầm một cái loại cuối cùng, đó chính là kẹo dừa. Kẹo dừa này là theo như lời giới thiệu ở trên Facebook thì là kẹo dừa này được sử dụng nguyên liệu ngoại nhập và không sử dụng đường. Thì để Tâm thử xem như thế nào nha. Khi mà Tâm mua về á, là người ta ship luôn cả hũ như vậy nè. Thì để mà Tâm đã lấy bớt ra một nửa rồi. Cái trắng trắng này á, là cái loại dừa vụn á. Thì là kẹo dừa này được giới thiệu là không đường. Thử nha. Đây, ăn á. Theo Tâm đọc được ở trên Facebook á, trang Facebook á, là phải ăn lấy luôn cả những cái vụn dừa này ăn mới ngon. Ngon, rất là ngon. Kiểu mà nó vẫn có cái vị ngọt của dừa, nhưng mà chỉ như vậy thôi chứ không có thêm vị ngọt của đường. Cái vị ngọt rất là thanh, cũng lạ đó các bạn. Ăn cũng lạ vị lắm. Ăn cũng thấy lạ lắm. Tức là khi Tâm ăn á thì vẫn thấy có vị ngọt, nhưng mà vị ngọt này là vị ngọt của dừa, vị ngọt tự nhiên của dừa. Cho nên là các bạn sẽ không thấy nó bị gắt. Tâm mua kẹo dừa này là trên Facebook. Tâm sẽ để tên ở đây cho các bạn coi nha. Tâm sẽ để tên với lại cái fanpage là Tâm mua từ kẹo dừa này là của chị Trang Nhung. Gần đây Tâm ăn eat clean á, ăn theo chế độ eat clean thì là nấu ăn là không có đường, không bỏ một chút đường nào hết, và Tâm ăn vẫn thấy rất là ngon. Cho nên đây là cũng là một cái đáng để mà mình suy nghĩ tới, đó là những cái món mình ăn hàng ngày á, có nên bỏ nhiều đường đến như vậy hay không, hay là mình có thể sử dụng những cái cách khác để làm ngọt đồ ăn, ví dụ như là hầm xương, hầm rau củ hay sao đó, hoặc là sử dụng mật ong chẳng hạn để làm ngọt cái đồ ăn, thì cũng là một cách để mà giúp cho sức khỏe của bạn tốt hơn. Bởi vì thực ra đường nó không có giúp gì cho cơ thể bạn cả. Bạn vẫn có thể lấy được lượng đường vừa đủ từ trái cây, từ các thực phẩm bạn ăn, nó vẫn có đường bên trong đó, nhưng mà đường ở bên trong những thực phẩm đó là những cái đường mà đường tự nhiên, thì sẽ tốt cho sức khỏe của bạn hơn là đường tinh luyện mà mình nêm thêm. Nếu các bạn có những cái loại đồ ăn nào khác không đường, hoặc là biết địa chỉ nào, tiệm nào bán đồ ăn không đường hoặc là ít đường mà dành cho những người mà đang ăn kiêng hoặc là đang trong chế độ eat clean như Tâm á, thì hãy để lại dưới comment cho Tâm biết nha. Còn bây giờ đừng quên like video này, subscribe kênh Ngọc Thanh Tâm Official cho Tâm nha. Cảm ơn các bạn.